Như ý ban bông tai hồng ngọc tủy cho gia quý phi, thưởng cũng chính là phạt, phạt cũng chính là thưởng. Hoàng đế theo thường lệ mà đi vào triều, hắn dặn nàng nghỉ ngơi một lát. Như ý lại nghĩ hôm nay là ngày gặp mặt các tần phi, cho nên cũng theo hoàng đế đứng dậy, cùng mặc y phục chỉnh tề rồi mỉm cười tiễn đưa hoàng đế ra ngoài, rồi nàng mới quay về Dực Khôn cung. Từ khi Cửu A Ca chết non, tính tình Kim Ngọc Nghiên càng ngày càng không tốt. Hoàng đế thấy nàng vẫn luôn thương tâm nỗi đau mất con, cho nên dụng tâm an ủi. Sau ngày lập hậu liền khôi phục lại ngôi vị quý phi của nàng. Ngày đầu tiên hậu cung có được tân hậu, các tần phi hợp cung bái kiến. Như ý không muốn trì hoãn cho nên liền chọn canh giờ để các tần phi gặp mặt ở Dực Khôn cung. Ngược lại các tần phi cũng không dám chậm trễ trước mặt tân hậu, cho nên ai ai cũng đều đến sớm. Vì là ngày đầu tiên, Như ý mặc y phục màu hồng, được thêu hình long phượng, búi tóc thì được dùng nhiều vàng ròng để trang điểm. Lúc đó, gia quý phi Ngọc Nghiên và thuần quý phi Lục Quân ngồi hai bên trái phải đối diện nhau. Ngồi bên cạnh Lục Quân là Du phi Hải Lan, Lệnh tần Yến Uyển, Uyển tần Uyển Nhân, Khánh quý nhân Anh Lạc, Tú Thường Tại. Ngồi bên cạnh Ngọc Nghiên là Thư phi Ý Hoan, Mai tần Nhị Cơ, Tấn quý nhân, Bình Thường Tại, Quỷ Thường Tại và vài vị đáp ứng. Để tránh việc trùng với màu hồng của hoàng hậu, các tần phi chỉ dám mặc màu xanh, lan thúy, ngân châu, chứ không dám mặc giống với Như ý. Ngay cả tần phi đệ nhất Tô Lục Quân cũng chỉ dám mặc một y phục theo hình thực dược. Duy chỉ có Ngọc Nghiên vẫn mặc y phục màu hồng, lại có theo hình hoa mẫu đơn, lại đeo một chuỗi hạt đá thạch lựu, mái tóc cài chiếc trăm phượng vĩ, thẳng bức Như ý. Trong lòng Như ý không vui, nhưng cũng không muốn để ý đến nàng, chỉ nhìn Lục Quân ôn hòa nói: bổn cung vừa mới có được một giá bút san hô, lại có một đôi bút làm bằng bạch ngọc. Bổn cung thấy Vĩnh Dung đang học thư pháp, cho nên muốn ban tặng cho tỷ tỷ. Lục Quân thấy Như ý quan tâm đến con cái của mình, cho nên nhất thời vui mừng mà vội đứng dậy tạ ơn nói: hoàng hậu nương nương mới gặp chuyện vui mà vẫn còn nhớ đến hài tử của thần thiếp, thật sự thần thiếp vô cùng cảm kích. Nàng dứt lời xong rồi nhìn Ngọc Nghiên nói: bây giờ hoàng hậu nương nương đã là chính cung, gia quý phi trở lại vị trí cũ, lại trang điểm kiều diễm như vậy, chúng ta nhìn cũng thấy vui vẻ. Yến Uyển dịu dàng nói: có thể khiến hoàng hậu nương nương cao hứng, cũng không uổng công gia quý phi mặc một xiêm y lộng lẫy như vậy. Tốt xấu cũng đều là vì muốn cho chủ tử nương nương vui vẻ mà thôi. Ngọc Nghiên lạnh nhạt cười nói: lệnh tần luôn nghĩ cách lấy lòng chủ tử nương nương, còn bổn cung thì chỉ thấy trùng hợp. Chẳng qua bổn cung nhớ lại lời hoàng thượng rất thích bổn cung mặc y phục màu đỏ mà thôi. Yến Uyển có chút quẫn bách, vội che giấu bằng cách lấy một quả anh đào ăn. Ngược lại Hải Lan cười nói: hoàng thượng và hoàng hậu nương nương vốn là một thể phu thê, gia quý phi nhớ rõ hoàng thượng thì cũng sẽ nhớ rõ hoàng hậu nương nương. Ngọc Nghiên thấy Như ý ngồi ngay ngắn ở trên, lại chậm rãi mở nắp chén trà. Hơi nóng bốc lên đầy mặt nàng cho nên liền nói: hoàng hậu là tân hậu, Dực Khôn cung lại là điện cũ. Thần thiếp nhớ rõ lúc ấy hoàng thượng ban tặng Dực Khôn cung cho nhàn phi hoàng hậu nương nương cư ngụ, ý muốn là phụ tá trợ giúp, thỉnh nương nương phụ tá Khôn Ninh. Nguyên là ý muốn phó sứ, vậy sao bây giờ đã trở thành chi chủ lục cung mà nương nương vẫn còn ở trong cái điện phụ tá này vậy? Câu hỏi này cực kỳ sắc bén. Như ý nhớ tới cái ngày trước khi phong hậu, hoàng đế cũng đã từng nói đến việc muốn đổi cái cung này cho nàng, nhưng vì trong lục cung chỉ có Trường Xuân cung, Hàm Phúc cung, Thừa Càn cung và Cảnh Nhân cung chưa từng có người ở. Trường Xuân cung thờ phụng di vật hiếu hiền hoàng hậu, Hàm Phúc cung lại là nơi ở cũ của Tuệ Hiền hoàng quý phi. Cảnh Nhân cung thì mỗi lần nhắc tới, Như ý liền nhớ đến cô mẫu đáng thương của nàng. Cô mẫu của nàng u oán mà chết, thì sao lại để cho nàng ở đó? Hoàng đế cũng nói Thừa Càn cung nghĩa là càn khôn thượng thừa, lúc trước chỉ cho nữ tử nhận được ân sủng tối cao ở, như là hiếu hiến đoan kính hoàng hậu Đổng Ngạc Thị của vua Thuận Trị. Nhưng cung đó cũng đã lâu năm, lại chưa tu sửa, dù sao cũng phải sửa chữa mới để cho Như ý ở. Chỉ là nàng cũng chẳng muốn giải thích như vậy cho Ngọc Nghiên biết. Như ý chỉ cười nhẹ không nói gì, mà cũng không muốn để ý. Yến Uyển mím môi cười khẽ, lại nâng ống tay màu xanh lá sen lên, che lại cái miệng mà mang theo một tia mỉa mai, giọng nói êm ái:
Hoàng hậu chính là hoàng hậu, là chi chủ lục cung, danh chính ngôn thuận, cho nên không câu nệ đang ở nơi nào. Hoàng hậu là chính thê của hoàng thượng, là chủ tử nương nương của chúng ta. Ngọc Nghiên mỉm cười yếu ớt, trên đầu treo đầy châu ngọc. Mỗi lần nàng cử động thì ánh sáng của châu ngọc phát ra, làm chói mắt người khác. Chủ tử nương nương đúng là chủ tử nương nương, nhưng còn chính thê thì... Nàng liếc mắt nhìn Lục Quân nói, Thuần quý phi có xuất thân Hán quân kỳ, tất nhiên cũng biết cái đó trong dân gian gọi là gì đúng không? Là tái giá phải không nhỉ? Hay là vợ kế? Nàng cười nói, rốt cuộc cũng là tục cưới thê tử nhưng lại không giống với đích thê. Lời này đúng là khắc bạc. Lục Quân nhất thời cũng không dám nói gì, chỉ là quay đầu ngượng ngùng nói câu gì đó với Ý Hoan. Trong nháy mắt trầm ngâm, Như Ý nhớ tới cô mẫu của nàng, u oán tuyệt vọng mà chết ở cảnh nhân cung. Có lẽ khi còn sống, cô mẫu cũng để ý đến điều này sao? Để ý đến thân phận của mình, vĩnh viễn chỉ là kế hậu. Bỗng nhiên Như Ý mỉm cười mà khuôn mặt thản nhiên bình tĩnh. Kỳ thật thì muốn cầu xin điều gì chứ? Ở vị trí duy nhất này, dựa vào một người mới là trọng yếu, có tất cả phía sau đều chỉ là vô căn cứ mà thôi. Như Ý gọi Dung Bội. Dung Bội đem vòng tay lên ban thưởng cho Thuần quý phi và Gia quý phi. Dung Bội đáp ứng một tiếng, lập tức nhận từ trong tay một tiểu cung nữ một chiếc hộp màu hồng. Nàng mở ra lưu loát, theo thứ tự mà đi đến trước mặt Lục Quân trước. Đó là một đôi vòng tay mã não xuyên ngọc minh châu. Màu sắc rạng rỡ nhưng cũng không mất sáng sủa, cực kỳ thích hợp với thân phận lớn tuổi của Lục Quân. Lục Quân vội đứng dậy tạ ơn, đa tạ hoàng hậu nương nương ban thưởng. Như Ý thản nhiên mỉm cười, bổn cung còn có Ngọc Như Ý, chút nữa tỷ tỷ quay về nhớ cho Tam A Ca, Lục A Ca và Tứ công chúa, cũng xem như đây là một chút tâm ý của bổn cung. Lục Quân lại tạ ơn, thần sắc kính cẩn. Dung Bội lại đem một đôi vòng tay khác đưa đến trước mặt Ngọc Nghiên. Như Ý ôn nhiên mỉm cười. Đôi vòng tay này khác với đôi vòng tay của Thuần quý phi, cũng là vì Gia quý phi mà lựa chọn. Gia quý phi có thích không? Ngọc Nghiên liếc mắt nhìn bỗng nhiên biến sắc, dường như Như Ý không thấy, chỉ nói, ban cho Gia quý phi đôi vòng tay hồng ngọc tủy này, lại được dùng thất bảo trang trí xung quanh, màu sắc đẹp đẽ, rất thích hợp với tính tình quyến rũ của Gia quý phi. Chỉ là rốt cuộc hồng ngọc tủy vẫn không bằng mã não quý báu, nhưng cũng không còn cách nào khác. Thuần quý phi là người có tư lịch lâu dài, lại có con cái nam nữ đầy đủ, tất nhiên là phải hơn Gia quý phi. Lời này vừa ca ngợi Lục Quân là chúng phi đứng đầu, địa vị siêu nhiên, lại muốn ổn định lại tâm tư bất an và lo sợ của nàng sau khi xảy ra chuyện Vĩnh Hoàng và Vĩnh Chương bị giáng chức. Vừa là nhắc nhở Ngọc Nghiên chuyện vòng tay thất bảo ám hại Như Ý. Tất cả nàng đều nhớ rõ ràng. Ngọc Nghiên quả nhiên biến sắc, sắc mặt hơi trắng bệch cho nên cũng không muốn nhận đôi vòng tay kia. Sắc mặt Như Ý trầm xuống như ngày thu che lấp mặt hồ. Sao vậy? Gia quý phi không muốn nhận tâm ý của bổn cung sao? Lục Quân rốt cuộc cũng là người thông minh, vội tháo xuống đôi khuyên tai lưu ly thủy tinh đang đeo trên vành tai, mà thay bằng đôi vòng tay Như Ý vừa ban thưởng. Nàng đứng dậy nói, hoàng hậu nương nương ban thưởng, thần thiếp ghi nhớ trong tâm, giờ phút này liền đeo để biểu thị tôn kính nương nương. Như Ý vừa lòng gật đầu, bình tĩnh mà nhìn Ngọc Nghiên. Ngọc Nghiên miễn cưỡng nói, thần thiếp tạ ơn hoàng hậu, sau khi thần thiếp quay về thì sẽ đeo ngay. Yến Uyển cười khẽ nói, đây là ngày đầu tiên chúng ta bái kiến hoàng hậu nương nương. Gia quý phi nếu có tâm thì giờ phút này hãy đeo đi, cần gì phải đợi sau khi quay về chứ? Ý Hoàng xưa nay không thích Ngọc Nghiên, liếc mắt nói, Gia quý phi nếu không thích thì không thích, cần gì phải ngụy tạo lý do, có thể thấy được Gia quý phi làm người không thật. Uyển Nhân khuyên nhủ, Gia quý phi, hoàng hậu nương nương ban thưởng vòng tay vô cùng tốt, cũng chỉ có quý phi và Thuần quý phi có, chúng ta đều chỉ biết nhìn mà hâm mộ thôi. Ngọc Nghiên chỉ phải miễn cưỡng lấy tay chạm vào khuyên tai mà nói, hoàng hậu nương nương, thật sự vòng tay này rất lớn, nếu thần thiếp đeo chỉ sợ lỗ tai bị đau. Năm đó Hiếu Hiền hoàng hậu còn tại thế thì vẫn luôn tối kỵ nhất chuyện xa xỉ hoa lệ, khuyên tai quý giá như vậy thật sự thần thiếp không dám nhận. Đến lúc này Lục Quân không khỏi cảm thấy xấu hổ vì đang đeo vòng tay, vẫn là Hải Lan cười nói,
Hiếu hiền hoàng hậu tiết kiệm cũng bởi vì lúc đó hoàng thượng mới đăng cơ, mọi chuyện đều cần đến ngân khố. Bây giờ hoàng thượng đã là thiên tử thái bình phú quý, giàu có tứ hải, thì quý phi mang đôi vòng tay quý giá thì có làm sao chứ? Biết đâu được, hoàng thượng nhìn thấy lại thấy vui mừng thì sao? Ngọc Nghiên nhìn kỹ vòng tay kia, thứ dùng để xỏ lỗ tai đều dùng ngân châm, mà chân châm lại thô ráp vô cùng, cho nên liền nói: châm tai thô ráp như vậy, tai thần thiếp lại nhỏ, chỉ sợ là xuyên qua không được. Như Ý không muốn nhiều lời với nàng mà chỉ ngưỡng mặt. Dung Bội hiểu ý liền nói: chuyện đeo khuyên tai không phải là việc làm của gia quý phi nương nương, xuyên khuyên tai chính là việc của nô tỳ. Gia quý phi có muốn nô tỳ xuyên khuyên tai cho quý phi không? Như Ý cười dài nói: tất nhiên gia quý phi cũng biết vì sao bổn cung thưởng quý phi khuyên tai hồng ngọc tủy rồi nhỉ. Tâm tư bổn cung, quý phi là người hiểu rõ nhất. Nếu nói trắng ra thì vị trí quý phi này rất khó quay về như cũ, cho nên quý phi đừng dễ dàng ném đi như vậy. Ngọc Nghiên vô cùng tức giận nhưng lại không dám để lộ ra ngoài, chỉ phải cúi đầu nói với Dung Bội: cẩn thận móng tay của ngươi, đừng để bổn cung bị thương. Dung Bội đáp ứng một tiếng, tháo chiếc vòng tay mà Ngọc Nghiên đang đeo xuống. Nàng coi trời bằng vung, đối với lỗ tai của Ngọc Nghiên liền mạnh tay. Chiếc châm tay kia bén nhọn, chạm vào da thịt liền đau đớn một trận. Nhưng vì chân châm thô ráp cho nên vẫn chưa thể xuyên vào. Dung Bội không để ý tới, liền mạnh tay xuyên vào bên trong, giống như không phải xem đôi tay là da thịt. Lúc đầu Ngọc Nghiên vẫn còn chịu đựng, nhưng càng về sau càng đau đớn. Nàng quay đầu quát: không phải bổn cung đã nói ngươi phải cẩn thận sao? Sao lại dùng móng tay như vậy chứ? Còn không mau quỳ xuống cho bổn cung. Dung Bội cũng không thay đổi sắc mặt, trên tay vẫn không dừng lại mà chỉ nói: không phải nô tỳ không cẩn thận, mà là tay nô tỳ không cẩn thận. Lúc trước gia quý phi đưa Nhị Tâm cô nương vào thận hình ti, những người trong thận hình ti không phải là móng tay của gia quý phi sao? Nô tỳ không biết móng tay của quý phi có giống với tâm ý của quý phi hay không, nhưng mà bây giờ nô tỳ chỉ biết móng tay của nô tỳ không nghe lời của nô tỳ mà thôi. Nó nhất định muốn lấy đi lỗ tai của quý phi. Quý phi nói nô tỳ phải làm gì bây giờ? Ngọc Nghiên vừa sợ lại vừa giận, đau đến mức khuôn mặt vặn vẹo. Hoàng hậu nương nương dung túng đám nô tỳ khi dễ thần thiếp như vậy sao? Như Ý mỉm cười không nói gì, tự hồ như đang xem một trò hề thú vị, rồi ra lệnh: Nhị Tâm, dâng thêm trà bánh cho các vị nương nương tiểu chủ. Chân của ngươi không tốt, chậm rãi đi thôi, không cần sốt ruột. Ngọc Nghiên thấy Như Ý như thế thì lại càng thêm kinh sợ. Chân Nhị Tâm bị thương là do thận hình ti xuống tay quá nặng. Hoàng thượng cũng đã giáng chức thần thiếp, bây giờ thần thiếp đã quay về vị trí cũ cũng là vì hoàng thượng không còn so đo. Nếu hoàng thượng không còn so đo thì hoàng hậu còn dám so đo sao? Như Ý nhìn Ngọc Nghiên, ánh mắt ấm áp như gió xuân. Hoàng thượng không so đo là do hoàng thượng nhân từ, bổn cung không so đo là cùng hoàng thượng đồng tâm một thể, cho nên bổn cung mới ban thưởng cho quý phi. Đây không phải là trừng phạt quý phi, cho nên quý phi đừng hiểu sai ý. Dung Bội lạnh nhạt nói: gia quý phi, châm tay đã xuyên vào rồi, nếu nương nương cứ giãy dụa lộn xộn như vậy thì đừng trách nô tỳ không cẩn thận làm bị thương lỗ tai của nương nương. Ngọc Nghiên hận đến mức hai mắt đỏ bừng. Hoàng hậu nương nương ban thưởng như vậy là muốn báo thù riêng, thần thiếp không phục. Như Ý lạnh nhạt cười nói: quý phi là người luôn luôn không phục, chuyện không phục cũng không phải là ngày một ngày hai. Còn nữa, bổn cung sẽ nói rõ cho quý phi biết, không phải bổn cung muốn báo thù riêng, mà là quý phi cũng nên chịu lấy hậu quả của việc mình làm đi. Cho nên đối với quý phi, thưởng cũng chính là phạt, mà phạt cũng chính là thưởng. Yến Uyển thờ ngón tay mềm mại chậm rãi lấy một quả sơn trà. Hoàng hậu nương nương đã là có đầy đủ khoan hồng độ lượng rồi. Thân là tần phi mà đối với hoàng hậu nương nương mà dám nói ra những lời không chút kính trọng, lại còn dám chê cười nhan sắc hoàng hậu nương nương. Nói thẳng ra là gia quý phi tôn quý lại đi đường xa đến đây, nhưng cũng chỉ là thiếp thị như chúng ta mà thôi. Thần thiếp nghe nói Lý Triều tuân thủ nho pháp, thiếp thất vĩnh viễn chính là nô tỳ của chính thất, con cái của thiếp thất sinh ra vĩnh viễn là con cái nô tỳ của thiếp thất. Sao quý phi đến nơi này mà lại quên đi lời huấn đạo, không rõ tôn ti như vậy chứ? Nếu hoàng thượng biết chắc chắn sẽ rất hối hận vì đã sớm phục hồi ngôi vị quý phi của nương nương như vậy. Quý phi không hiểu chuyện, chẳng phải là cô phụ một mảnh khổ tâm của hoàng thượng sao?
Ngọc Nghiên nghe thấy hai chữ hoàng thượng cho nên cũng không dám tranh cãi nhiều, chỉ phải cố gắng cắn răng nhìn xuống. Dung Bội xuống tay không chút khoan dung, giống như là dùng một miếng sắt để treo một miếng thịt, không biết đau đớn, không biết ấm lạnh mà mạnh tay đâm chậm mạnh vào. Ngọc Nghiên đau đến mức nước mắt chảy xuống. Nàng cảm thấy đôi vành tay của nàng giờ đây không còn là của nàng nữa rồi. Nàng đã sinh sống an nhàn sung sướng nhiều năm như vậy, mỗi đêm đều dùng nước trân châu chắc lọc rồi thoa lên khuôn mặt, thân thể của mình, thì sao giờ đây có thể chịu sự ép buộc như vậy? Nhưng mà nàng ngẩng mặt nhìn mọi người xung quanh, ngay cả một uyển nhân nhát gan trời sinh cũng chỉ cúi mặt xuống, không dám nhìn nàng. Còn những người khác thì đều lạnh lùng, chỉ lo vui đùa cười nói, thỉnh thoảng liếc mắt nhìn nàng một cái như đang nhìn một trò cười. Ngọc Nghiên cố gắng cắn chặt đôi môi, cho dù ở trong chốn thâm cung này, nàng là người có địa vị cao, lại có nhiều hoàng tử, nhưng rốt cuộc nàng cũng chỉ là một ngoại tộc. Cũng không biết trải qua bao lâu, Dung Bội cũng đã đeo xong khuyên tai cho Ngọc Nghiên. Cái kim châu lóng lánh vô cùng, lại mang theo vài giọt máu đỏ tươi trên vành tai nhỏ của nàng, càng phát ra lóa mắt. Đầu ngón tay Dung Bội dính đầy máu tươi, nàng cũng không thèm quan tâm đó là thứ gì. Vành tay trắng như tuyết của Ngọc Nghiên bị xé rách quá nặng, từng giọt máu tươi chảy xuống tí tách, tan vào chiếc thảm dày trong cung tân hậu. Có giây lát im lặng, giờ khắc này mọi người đều bi nộ mà cũng không khỏi giật mình. Như Ý cũng chỉ bình tĩnh mỉm cười khi thấy Ngọc Nghiên không cam tâm mà tức giận không thôi. Bỗng nhiên nàng nhớ tới một chuyện xa xưa, có lần nàng còn là cách cách mà đến cảnh nhân cung vấn an cô mẫu của nàng. Sau khi cô mẫu nói chuyện với các tần phi xong thì luôn thấy mãn nguyện mà nói với nàng, cái điều quan trọng nhất của một hoàng hậu chính là vô tri mà trị. Nếu ngươi muốn làm cái gì mà tự tay làm lấy thì thật là kém cỏi. Quan trọng là phải mượn tay người khác để làm chuyện mình muốn. Như Ý biết, giờ khắc này đây mà nghĩ đến lời nói của cô mẫu là một điều cấm kỵ, nhưng mà nàng cảm thấy thống khoái. Giờ phút này thống khoái mới là quan trọng nhất. Huống chi để trở thành hoàng hậu, nàng đã từng bước gian nan đi lên từ một thiếp thị. Nàng hiểu được phải khoan dung và nghiêm nghị thế nào, cho nên mới bình ổn lục quân và đàn áp Kim Ngọc Nghiên như vậy. Như Ý mỉm cười, nhìn vành tay đầy máu tươi của Ngọc Nghiên. Cái màu đỏ tươi kia cũng làm cho nàng giải tỏa được một chút cái khuất phục bị Vu Tư Thông và cái đau lòng về việc Nhị Tâm bị tàn phế. Nàng cười nói, thật là đẹp mắt, đau lắm sao? Rõ ràng Ngọc Nghiên cực kỳ oán hận, nhưng cái kiêu ngạo sắc bén cũng đã mất đi từ lúc nào. Chỉ phải sợ hãi nói, đương nhiên là đau rồi. Như Ý cười đến mức gõ hộ giáp bằng ngọc xuống thành ghế. Đau thì tốt, có đau thì mới nhớ rõ lời giáo huấn. Đứng lên ngồi đi. Lệ Tâm đứng bên cạnh Ngọc Nghiên cũng sợ tới mức ngẩn người ra, nghe được lệnh của Như Ý mà mới phục hồi tinh thần, mà khiếp sợ nâng Ngọc Nghiên đứng dậy ngồi xuống. Ý Hoàng liếc mắt nhìn Lệ Tâm, ngữ khí lạnh lẽo như sương sớm. Ngươi hãy cố gắng hầu hạ gia quý phi cho tốt vào, đừng như Trinh Thục mà bị đuổi về Lý Triều. Trinh Thục có Lý Triều để quay về, còn ngươi lại không có. Lệ Tâm sợ tới mức nơm nớp lo sợ mà không dám lên tiếng. Dung Bội thấy trên mặt Ngọc Nghiên vẫn còn vài phần tức giận, liền lạnh lùng nói, nước mắt của gia quý phi chính là châu ngọc trân quý, nhưng bây giờ lại rơi ra trước mặt nô tỳ. Trong mắt nô tỳ, nước mắt của gia quý phi cũng chẳng khác nào nước bẩn trên mái hiên. Nhưng nếu nương nương muốn đem nước mắt đến bẩm báo với hoàng thượng, thì nô tỳ và các vị tiểu chủ cũng sẽ đến hồi báo rõ ràng. Hoàng hậu nương nương chỉ là ban thưởng, là muốn nô tỳ đeo cho nương nương. Nếu bị chạm vào thương tích thì nương nương cứ việc mà tìm nô tỳ không nói hai lời. Nhưng nếu nương nương muốn đem nước bẩn mà đổ vào người hoàng hậu nương nương, thì nương nương cũng nên đừng suy nghĩ gì nữa. Các vị tiểu chủ ở đây cũng đã nhìn thấy, đều là do chính nương nương nguyện ý thừa nhận, không vì điều gì khác, chỉ vì do chính nương nương bị đuối lý sự, cho nên phải chịu như vậy thôi. Các tần phi nào dám nói gì nữa, cho nên vội vàng theo Lục Quân cầm đầu mà đứng dậy nói, dạ, các thần thiếp chính mắt nghe thấy, tuyệt đối đây không phải là trách phạt của hoàng hậu nương nương. Như Ý ôn hòa, cười nói với mọi người, Dung Bội, đem lễ vật mà bổn cung đã chuẩn bị mà ban thưởng cho các cung đi.